Alo, chào mừng anh chị em lại quay trở lại với kênh Kẻ Tuấn Hoàng. Thưa quý vị và các bạn, thì những ngày hôm nay là chúng ta đã có cái nghị định 214 2025 và cái thông tư 79 về việc hướng dẫn cung cấp đăng tải thông tin về đấu thầu và những cái mẫu hồ sơ. Thì Tuấn Hoàng cũng đã cập nhật cho anh chị em để chúng ta nắm rõ trong cái công tác lập hồ sơ mời thầu, tham dự thầu được tốt nhất. Thì ở đây là chúng ta đã có cái nghị định mới, thông tư mới để chúng ta vận dụng rồi, đúng không ạ? Một số cái căn cứ pháp lý mà anh chị em cần nắm đó là chúng ta vận dụng vào công tác lập hồ sơ, chẳng hạn như là căn cứ vào luật đấu thầu số 22 này 2023 vẫn còn hiệu lực này, và được bổ sung bởi luật số 57 2024 Quốc hội 15, luật số 90 Quốc hội 15 đó. Và bên cạnh thì có nghị định số 23 2025 quy định về chữ ký điện tử và dịch vụ tin cậy này, rồi là căn cứ nghị định 168 về đăng ký doanh nghiệp này, rồi căn cứ về nghị định số 214 này, quy định chi tiết về một số điều và biện pháp thi hành luật đấu thầu về lựa chọn nhà thầu, rồi nghị định 29 quy định chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn và cơ cấu tổ chức của Bộ Tài chính được sửa đổi bổ sung bởi nghị định 166 đó. Và hiện nay là có thông tư số 79 2025, thông tư của Bộ Tài chính. Video này thì Tuấn Hoàng sẽ làm một cái bảng so sánh giữa hai cái thông tư, đó là thông tư 79 và thông tư 22. Nó giống và khác nhau cái gì thì Tuấn Hoàng cũng đã soạn cái bảng Excel rồi. Trước khi đi vào bảng so sánh thì chúng ta sẽ lướt qua cái thông tư 79 2025 của Bộ Tài chính. Bữa nay chúng ta gọi là Bộ Tài chính bởi vì là Bộ Kế hoạch và Đầu tư sáp nhập với Bộ Tài chính và gọi tên chung là Bộ Tài chính. Theo tiểu mục số 2, mục 2 kế hoạch 141 năm 2024 về việc sắp xếp tinh gọn tổ chức bộ máy chính phủ, chúng ta cùng kéo qua xem qua một lượt này, xem qua một lượt xem thử nó có bao nhiêu điều, kéo về cuối cùng này. Ba 35 điều. So với thông tư 22 thì của Bộ Kế hoạch Đầu tư thì có 33 điều. Và bây giờ chúng ta sẽ đi chi tiết vào từng điều một. Ở đây mình đã làm một cái bảng so sánh sự giống và khác nhau, một cái bảng so sánh tổng thể và một cái bảng so sánh chi tiết từng cái điều khoản một. Ở đây đó là cái bảng so sánh tổng thể. Tổng thể ở đây các bạn thấy đó là sự giống và khác nhau giữa thông tư 22 2024 của Bộ Kế hoạch Đầu tư và thông tư 79 2025 của Bộ Tài chính. Thì cơ quan ban hành là giống nhau, đó là đều do Bộ thuộc Chính phủ ban hành theo thẩm quyền quy định của luật đấu thầu. Và khác nhau ở đây đó là thông tư 22 do Bộ Kế hoạch và Đầu tư ban hành, thông tư 79 2025 do Bộ Tài chính ban hành. Cái này thì theo ghi chú đó là theo cái sáp nhập rồi, mô hình chính quyền hai cấp rồi, đúng không ạ? Về cái phạm vi điều chỉnh thì giống nhau, đó là cùng hướng dẫn việc đăng tải thông tin và mẫu hồ sơ đấu thầu trên hệ thống. Còn khác nhau đó là thông tư 22 tập trung vào đấu thầu, lựa chọn nhà thầu. Thông tư 79 thì mở rộng đến kết nối kho bạc nhà nước. Cụ thể ở đây là chúng ta thấy có cái điều 10 kết nối hệ thống với hệ thống thông tin quản lý ngân sách và kho bạc. Chúng ta thấy điều 10 này. Việc gửi hồ sơ thanh quyết toán đến kho bạc nhà nước được thực hiện trên hệ thống theo hướng dẫn sử dụng thông qua việc kết nối với hệ thống thông tin về quản lý ngân sách và kho bạc
nhà thầu không phải cung cấp thông tin tài liệu cho kho bạc nhà nước đối với các thông tin tài liệu được lưu trữ trên hệ thống, bao gồm cả văn bản điện tử quy định tại khoản 4 điều 3 của thông tư này. Rồi là ở trong cái điều 32 cũng liên quan tới kho bạc khi mà ký hợp đồng điện tử. Ở đây mình sẽ đọc cái mục 1 khoản 1 của điều 32 này. Hợp đồng của gói thầu áp dụng đấu thầu rộng rãi, đấu thầu hạn chế, chào hàng cạnh tranh, chào giá trực tuyến, mua sắm trực tuyến quy định tại khoản 2 điều 1 của thông tư này, mà việc thanh toán hợp đồng được thực hiện qua kho bạc nhà nước phải được ký kết trên hệ thống theo quy định tại điểm Y khoản 2 điều 50 của luật đấu thầu, khuyến khích áp dụng hợp đồng điện tử đối với gói thầu áp dụng hình thức đặt hàng, chỉ định thầu, mua sắm trực tiếp, đàm phán giá, lựa chọn nhà thầu trong trường hợp đặc biệt, gói thầu có sự tham gia của cộng đồng, lựa chọn tư vấn cá nhân theo quy trình rút gọn, và gói thầu mà việc thanh toán hợp đồng không được thực hiện qua kho bạc nhà nước. Ở đây là anh chị em chúng ta lưu ý là nay có cái chức năng ký hợp đồng điện tử và kết nối với kho bạc nhà nước này, thì ở trên cái hệ thống đấu thầu cũng có cái mục này rồi. Đây, giống anh chị em thấy có cái mục là hợp đồng điện tử ở đây, ở trên hệ thống này. Rồi có cả là bảo lãnh điện tử. Hiện nay mình cũng có tham khảo thì ngân hàng cũng đã có kết nối. Ngân hàng cũng đã có kết nối với trung tâm đấu thầu trong cái việc làm bảo lãnh tham dự thầu điện tử ở đây. Còn cái việc mà làm bảo lãnh điện tử, hợp đồng điện tử thì chúng ta sẽ liên hệ với ngân hàng để xem thử họ đã triển khai cái bảo lãnh hợp đồng hay chưa. Ở đây có những cái điểm mới này: hợp đồng điện tử này, bảo lãnh điện tử, rồi chào giá trực tuyến rút gọn, mua sắm trực tuyến. Đó, đây là 4 cái chức năng mới. Đó, 4 cái chức năng mới. Rồi về cái đối tượng áp dụng thì đều áp dụng cho tổ chức cá nhân liên quan đến hoạt động lựa chọn nhà thầu. Đây là điểm giống nhau. Còn khác nhau ở đây là thông tư 79 nhấn mạnh quyền tự nguyện áp dụng đối với tổ chức ngoài phạm vi bắt buộc. Quyền tự nguyện áp dụng đối với tổ chức ngoài phạm vi bắt buộc. Đó, nó nằm trong cái ý 2 của cái điều 2 này. Tổ chức cá nhân có hoạt động lựa chọn nhà thầu không thuộc phạm vi điều chỉnh quy định tại điều 1 của thông tư này nhưng chọn áp dụng quy định của thông tư này. Trong trường hợp này, quy trình thực hiện theo hướng dẫn sử dụng trên hệ thống mạng đấu thầu quốc gia. Về cái thuật ngữ, những cái từ ngữ thì nó cũng giống nhau thôi. Ở đây cũng chỉ ra những cái cụm từ như là máy đặt, máy mượn. Thay vì là mượn thiết bị y tế trong thông tư 22 thì thông tư 79 là có cái cụm từ là máy đặt, máy mượn. Rồi có một cái điểm nữa mà mình đang còn tố cái màu đỏ, đó là địa chỉ hệ thống mạng đấu thầu quốc gia. Thì anh chị em lâu nay là thấy là cái địa chỉ, có anh chị em nào mà chưa thuộc cái địa chỉ này không, đúng không? Mua sắm công.mpi.gov.vn. Ngày xưa mà nó chạy ở trên IE thì anh chị em phân biệt là nó không có chữ S này đằng sau HTTP. Nó là HTTP mua sắm công.mpi.gov.vn. Mà sau khi có cái thông tư 08 thời điểm 2019 ấy, thì nó nâng cấp lên hệ thống mới như thế này. Nó chạy ở trên các cái trình duyệt Chrome, Cốc mà trước đó Tuấn Hoàng cũng đã làm video rồi. Đó là thời điểm mà cách đây 6 năm rồi, 2019. Đó. Rồi bây giờ theo thông tư 79 thì nó lại có cái cụm từ, cái địa chỉ như thế này: mua sắm công, không phải là .mpi nữa mà lại là .mof.gov.vn. Đây, bây giờ mình thử copy cái này, mình vào cái trình duyệt để mình xem thử.
như thế nào. Đấy, chấm MOF này. Bây giờ anh chị em thấy chấm MOF thì nó cũng tự động nhảy về là chấm MPI. Tức là hai cái trang này vẫn là một, nhưng mà không hiểu sao cái thông tư 79 nó lại đưa cái này vào, nó lại đưa cái MOF này vào. Đây, MOF này ở cái điều số 3 này. Đó, anh em thấy không? Cái điều số 3 này. Về cái mẫu hồ sơ đấu thầu thì nói giống nhau ở đây, đó là 79 và 22 thì có cùng cấu trúc mẫu từ 01A đến 14D, phân theo loại gói thầu và phương thức đấu thầu. Còn khác nhau ở đây là thông tư 79 có điều chỉnh phụ lục và bổ sung mẫu mới như mẫu kết nối kho bạc. Đó. Những anh em nào mà chưa tải về, chúng ta có thể lên mạng tải về, hoặc là liên hệ với mình thì mình có cái folder là biểu mẫu ban hành kèm theo thông tư 79 ở đây, mình sẽ gửi cho anh chị. Đây, thông tư 79 đây. Đó, đây những cái biểu mẫu kèm theo. Rồi về cái trường hợp mà hệ thống gặp sự cố thì sẽ có cái gia hạn giống nhau, đó là sẽ có cái gia hạn thời điểm đóng thầu. Chẳng hạn như cái hệ thống mạng mà nó thông báo nâng cấp hoặc là những cái sự cố khác mà không thể mở thầu được thì sẽ có cái quy định là gia hạn thời điểm đóng thầu, xử lý lỗi kỹ thuật. Đó là cái điểm giống nhau. Còn cái khác nhau ở đây đó là cái thông tư 79 thì mở rộng thêm các cái điểm về chấp thuận trao hợp đồng, trao giá trực tuyến. Anh chị em thấy là cái xử lý kỹ thuật thì tham khảo cái điều số 6 nhé. Đây. Gia hạn trong vòng bao nhiêu giờ rồi như thế nào thì chúng ta đọc cái cụ thể cái điều 6 này. Rồi, và một cái điểm mới đó là hiệu lực pháp lý của văn bản điện tử. Thì giống nhau ở đây là văn bản điện tử có giá trị pháp lý tương đương với văn bản giấy. Và nó có khác nhau là thông tư 79 bổ sung kết nối dữ liệu phục vụ thanh quyết toán tại kho bạc nhà nước. Rồi về cái bảng so sánh chi tiết giữa thông tư 22/2024 Bộ Kế hoạch đầu tư với thông tư 79/2025 Bộ Tài chính, thì ở đây mình so sánh chi tiết các cái điều ra ở đây. Đó là điều 1 về phạm vi điều chỉnh này, thì thông tư 22 là quy định về cung cấp đăng tải thông tin và mẫu hồ sơ mời thầu trên hệ thống mạng đấu thầu quốc gia. Và cái thông tư 79 thì nó là cũng tương tự như vậy, nhưng mà bổ sung quy định kết nối với kho bạc nhà nước. Và nhận xét ở đây đó là thông tư 79 mở rộng hơn. Về cái điều 2, đối tượng áp dụng là các cơ quan tổ chức liên quan đến hoạt động đấu thầu tại cái thông tư 22. Và cái thông tư 79 thì giống như thông tư 22 nhưng mà cho phép tự nguyện áp dụng đối với đơn vị ngoài phạm vi bắt buộc như lúc nãy mình có nói này. Thông tư 79 là linh hoạt hơn này. Điều 3 là giải thích từ ngữ bao gồm định nghĩa về hồ sơ mời thầu hệ thống mạng. Và bên 79 thì tương tự nhưng có thêm giải thích từ ngữ kết nối dữ liệu, tài khoản thanh toán này, bổ sung nhiều cái định nghĩa kỹ thuật hơn. Rồi từ điều 4 đến điều 14 thì mẫu hồ sơ mời thầu, hồ sơ yêu cầu, hồ sơ chào hàng, các mẫu từ 01A đến 14D. Và thông tư 79 thì các mẫu tương tự như thông tư 22 nhưng mà có một số mẫu có điều chỉnh kỹ thuật hoặc bổ sung phụ lục kết nối với kho bạc. Khác nhau về chi tiết và cấu trúc thì tương đồng. Từ điều 15 đến điều 18 là quy định về quy trình đăng tải thông tin, thời điểm đăng tải, hiệu lực. Đối với thông tư 79 thì có thêm mục xử lý lỗi hệ thống, chậm phát hành hồ sơ. Ở đây anh chị em thấy là điều 18. Ở đây điều 18 là phát hành, sửa đổi, làm rõ hồ sơ mời thầu, điều khoản tham chiếu theo quy trình thông thường.
Anh chị em thấy là có cái cụm từ là chủ đầu tư không được phát hành hồ sơ mời thầu bản giấy cho nhà thầu, thì cái này cũng như cũ thôi đúng không ạ? Tức là bây giờ mình căn cứ theo cả cái biểu mẫu ở trên hệ thống, và cũng có cái điểm giống như vừa rồi là theo cái thời điểm mà giữa tháng 6 và bắt đầu 15 tháng 7 ấy, thì chúng ta có là chủ đầu tư bắt đầu phát hành hồ sơ mời thầu, chứ không phải là bên mời thầu nữa. Thì ở đây vẫn là chủ đầu tư mời thầu, và không còn bóng dáng của bên mời thầu nữa. Tuấn Hoàng cũng có cái video nói về là không còn bóng dáng hồ sơ mời thầu, anh chị em xem lại ở trên cái kênh của mình. Rồi từ điều 19 đến điều 21 thông tư 22 thì mở thầu đánh giá hồ sơ, công khai kết quả lựa chọn nhà thầu. Và thông tư 79 thì bổ sung vẫn là như vậy, nhưng mà chúng ta sẽ có là bổ sung các cái bước xác nhận thanh toán điện tử, báo cáo lên hệ thống tài chính, tức là có cái tích hợp tài chính công ở trên cái thông tư 79 này. Rồi từ điều 22 đến điều 25 là hướng dẫn đăng tải kế hoạch lựa chọn nhà thầu, thông báo mời thầu, kết quả đấu thầu. Và thông tư 79 thì có cấu trúc tương tự nhưng yêu cầu định dạng chuẩn hơn, hỗ trợ kiểm tra liên thông. Từ điều 26 đến điều 29 là quy trình sửa đổi hồ sơ, hủy thầu, gia hạn thời điểm đóng thầu. Và 79 thì có thêm hướng dẫn gửi lại dữ liệu nếu gặp lỗi kết nối với kho bạc. Tức là nó sẽ có cái bổ sung cái sự cố về kỹ thuật ở cái thông tư 79 này. Điều 30 là hiệu lực thi hành, thì tất nhiên là thông tư 22 này hiệu lực thi hành từ mùng 1 tháng 1 2025. Và bây giờ được thay thế thông tư 79 thì hiệu lực thi hành từ mùng 4 tháng 8 2025. Rồi từ điều 31 đến điều 33 là trách nhiệm tổ chức thực hiện là Bộ Kế hoạch Đầu tư và các bên liên quan. Còn đối với thông tư 79 thì Bộ Tài chính phối hợp với kho bạc, đơn vị vận hành hệ thống riêng. Tức là nó sẽ khác nhau về cơ quan chủ trì, quản lý kỹ thuật. Đây, về hiệu lực thi hành thì anh chị em là lưu ý một điều, đó là cái thông tư 79 này, thông tư 79/2025 của Bộ Tài chính sẽ chính thức có hiệu lực từ ngày 4 tháng 8 2025. Và sẽ thay thế cái thông tư 22/2024, thông tư của Bộ Kế hoạch Đầu tư. Tức là cái thông tư 22 này sẽ hết hiệu lực thi hành nhé. Chúng ta lưu ý để mà làm cái căn cứ trong các cái hồ sơ mời thầu. Anh chị em cũng lưu ý cái điều 17, đó là thông báo mời thầu. Thì chủ đầu tư vẫn là cái người đăng tải thông báo mời thầu nhé. Phát hành, chủ đầu tư cũng là người phát hành hồ sơ luôn. Rồi về cái tổ thẩm định chúng ta sẽ xem cái chỗ mà tổ thẩm định. Đây, anh chị em xem cái điều 31 là trình thẩm định nếu có và phê duyệt kết quả lựa chọn nhà thầu. Kia anh chủ đầu tư vẫn là tổ chức đối chiếu tài liệu này. Tổ thẩm định thì đơn vị được giao thẩm định thực hiện thẩm định kết quả lựa chọn nhà thầu trên cơ sở báo cáo đánh giá của tổ chuyên gia, biên bản đối chiếu tài liệu, biên bản thương thảo hợp đồng nếu có. Chủ đầu tư phê duyệt kết quả lựa chọn nhà thầu theo phụ lục 5 ban hành kèm theo thông tư này. Trên cơ sở báo cáo đánh giá, hồ sơ dự thầu, biên bản đối chiếu tài liệu, biên bản thương thảo hợp đồng và báo cáo thẩm định kết quả lựa chọn nhà thầu nếu có. Ok, như vậy là anh chị em chúng ta đã so sánh xong những cái điểm giống và khác nhau của thông tư, giữa cái thông tư 22/2024 và những cái điểm mới được bổ sung và thay thế bởi cái thông tư 79/2025 của Bộ Tài chính. Rồi anh chị em thấy hay thì chúng ta sẽ theo dõi, nhấn vào nút đăng ký kênh để theo dõi những cái video mới.
Và chúng ta nhớ bật cái chuông thông báo để không bỏ lỡ những cái video mới nhất ở trên kênh YouTube KS Tuấn Hoàng. Và bên mình thì có hỗ trợ tư vấn lập hồ sơ mời thầu, tư vấn tham dự thầu cho các đơn vị chủ đầu tư hay đơn vị nhà thầu trong các cái lĩnh vực như là xây lắp, mua sắm hàng hóa, tư vấn, phi tư vấn, vân vân. Và anh chị em nào có nhu cầu học 11 thì liên hệ với Tuấn Hoàng theo hotline 0913 585 716. Bên cạnh đó mình cũng có cung cấp các cái phần mềm dành cho anh chị em kỹ sư xây dựng như phần mềm dự toán F1, chữ ký số, vân vân. Anh chị em chúng ta có thể tham khảo cái đường link đó là website kstuanhoang.com. Ở trên này thì mình cũng có những cái video, những cái bài blog viết hướng dẫn ở trên này, và có những cái dịch vụ bên mình làm những công việc gì mình cũng có ở trên này rồi. Anh chị em đăng ký tài khoản để đăng nhập vào cái trang web này và chúng ta tham khảo những cái dịch vụ ở trên này của kỹ sư Tuấn Hoàng. Rồi, xin chào và hẹn gặp lại anh chị em trong những video sau. Nhớ ấn vào cái nút đăng ký kênh, để lại bình luận và bật chuông thông báo để theo dõi những cái video mới nhất. Xin chào và hẹn gặp lại.